Xin chào quý vị và các bạn, chào mừng đến với kênh Dương Discovery. Chỉ vài ngày trước, thế giới lại một lần nữa hướng về thủ đô Bình Nhưỡng khi Triều Tiên tổ chức một cuộc duyệt binh quy mô lớn và đầy ấn tượng. Đây không chỉ là một lễ kỷ niệm thông thường, mà là màn phô diễn sức mạnh quân sự chưa từng có, đánh dấu cột mốc lịch sử 80 năm thành lập Đảng Lao động Triều Tiên vào tối ngày 10 tháng 10 năm 2025. Điều gì đã khiến cuộc duyệt binh năm nay trở nên đặc biệt và đáng chú ý hơn bao giờ hết? Hãy cùng tôi khám phá ngay sau đây. Diễn ra tại quảng trường Kim Nhật Thành rộng lớn, lễ duyệt binh năm nay được tổ chức vào ban đêm, tạo nên một không khí trang nghiêm và huyền bí, càng làm nổi bật thêm sự hoành tráng của sự kiện. Cuộc duyệt binh kỷ niệm 80 năm này có ý nghĩa chính trị và quân sự cực kỳ to lớn. Nó không chỉ là dịp để Bình Nhưỡng thể hiện lòng trung thành với Đảng, Nhà nước, mà còn là thông điệp để răn đe mạnh mẽ đến các đối thủ, đặc biệt là Mỹ và Hàn Quốc. Điểm nhấn chính là sự xuất hiện của nhà lãnh đạo Kim Jong-un, người đã chủ trì buổi lễ và có bài phát biểu quan trọng. Đặc biệt hơn, sự kiện hôm nay còn có sự tham gia của các phái đoàn cấp cao đến từ một số quốc gia, bao gồm cả Tổng Bí thư Tô Lâm, Thủ tướng Trung Quốc, cho thấy sự gia tăng ảnh hưởng và củng cố quan hệ ngoại giao của Triều Tiên. Đúng như truyền thống, mở màn cho lễ duyệt binh là màn diễu hành ấn tượng của các khối quân đội. Hàng chục nghìn binh sĩ từ các quân chủng, binh chủng đã bước đều, uy nghiêm qua lễ đài. Sự đồng bộ, kỷ luật thép trong từng bước đi của họ luôn là một hình ảnh mang tính biểu tượng, thể hiện qua tinh thần sẵn sàng chiến đấu cao độ của quân đội nhân dân Triều Tiên. Chúng ta có thể nhìn thấy rõ sự hiện diện của các khối lục quân, hải quân, không quân, lực lượng đặc biệt và các đơn vị thuộc lực lượng vệ tinh đỏ công nông. Những quân phục mới cùng các biểu tượng đặc trưng của Đảng Lao động được trưng bày nổi bật. Tuy nhiên, phần được cả thế giới chờ đợi nhất, nơi mà Triều Tiên thực sự muốn gửi gắm thông điệp của mình, chính là màn phô diễn khí tài quân sự. Cuộc duyệt binh năm 2025 đã không làm các giới phân tích thất vọng. Bình Nhưỡng đã trình làng hàng loạt hệ thống vũ khí mới và đã được nâng cấp, cho thấy sự tốc độ hiện đại hóa quân sự đáng kinh ngạc của đất nước này. Đầu tiên, không thể không nhắc đến các hệ thống tên lửa đạn đạo tối tân. Tiêu điểm chính là sự xuất hiện của hệ thống tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM, hay còn gọi là Hỏa Song 20, thế hệ tiếp theo. Với động cơ nhiên liệu rắn mới và tầm bắn ước tính có thể vươn tới 15.000 km, Hỏa Song 20 được coi là nỗ lực mới nhất của Triều Tiên nhằm xuyên thủng mạng lưới phòng thủ của Mỹ. Bên cạnh đó, các hệ thống vũ khí chiến thuật đã được thử nghiệm gần đây cũng xuất hiện, như tên lửa Hỏa Song 11MA, được cho là phiên bản giống tên lửa Iskander của Nga, cùng với tên lửa Hỏa Song 16B, mang đầu đạn lướt siêu thanh, một công nghệ cực kỳ khó đánh chặn. Thứ hai là sự đa dạng hóa trong công nghệ không người lái. Cuộc duyệt binh còn trưng bày các loại máy bay không người lái được gắn trên xe bọc thép và xe tăng. Điều này có nghĩa là Triều Tiên đang tích hợp công nghệ UAV hiện đại vào chiến lược quân sự của mình. Đây là một xu hướng toàn cầu. Thứ ba, không thể bỏ qua các đơn vị pháo binh và xe tăng. Hàng loạt xe tăng, pháo tự hành và các hệ thống tên lửa phóng loạt đã chứng minh được hỏa lực mạnh mẽ của quân đội Triều Tiên. Chúng ta hãy đi sâu hơn vào vũ khí làm nên tiêu điểm của buổi lễ. Đó chính là Hỏa Song 20. Sự xuất hiện của mẫu ICBM này không chỉ là sự tiếp nối mà còn là một bước nhảy vọt về công nghệ mà Triều Tiên đang muốn khẳng định. Việc sử dụng động cơ nhiên liệu rắn là yếu tố then chốt. Quý vị cần biết, tên lửa nhiên liệu rắn có một lợi thế cực kỳ lớn là có thể phóng gần như ngay lập tức, không cần thời gian nạp nhiên liệu lỏng phức tạp. Từ đó, giảm đáng kể thời gian chuẩn bị và khiến đối phương khó phát hiện và vô hiệu hóa trước khi phóng. Điều này thay đổi hoàn toàn cục diện chiến lược, khiến khả năng phản ứng và răn đe của Triều Tiên trở nên linh hoạt và khó đoán hơn rất nhiều. Hỏa Song 20 với tiềm năng mang theo đầu đạn nhiều lần đang là tâm điểm chú ý của giới tình báo và quân sự toàn cầu. Để thấy rõ sự khác biệt của cuộc duyệt binh năm 2025, chúng ta cần nhìn lại một chút về lịch sử các cuộc duyệt binh gần đây của Bình Nhưỡng. Nếu như các cuộc duyệt binh trước kia tập trung vào việc phô trương quy mô quân số và lòng trung thành, thì lễ duyệt binh 80 năm này nghiêng hẳn về sự trưởng thành về công nghệ, sự gia tăng số lượng các loại tên lửa chiến thuật và chiến lược mới cho thấy một lộ trình hiện đại hóa quân sự rõ ràng. Triều Tiên đang chứng minh rằng họ không chỉ tạo ra vũ khí mà còn đang tối ưu hóa để chúng tập trung vào các hệ thống có khả năng xuyên thủng lá chắn tên lửa hiện đại của đối phương, tên lửa đầu đạn siêu thanh cho đến khả năng phóng siêu thăng của ICBM nhiên liệu rắn. Đây là một thông điệp kỹ thuật đầy tính thách thức. Vậy, thông điệp mà Bình Nhưỡng muốn gửi gắm thông qua cuộc duyệt binh này là gì? Thông điệp 1. Tự chủ và tiềm lực quốc phòng vô tận. Nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã khẳng định Triều Tiên sẽ tăng cường khả năng phòng vệ để ngăn chặn chiến tranh, đồng thời nhấn mạnh tiềm lực công nghệ quốc phòng và tốc độ phát triển đáng kinh ngạc. Đây là lời khẳng định về khả năng tự bảo vệ và phát triển vũ khí bất chấp các lệnh trừng phạt từ quốc tế. Thông điệp 2. Củng cố quan hệ đối tác chiến lược. Sự hiện diện của các phái đoàn cấp cao đến từ Nga, Trung Quốc và Việt Nam trong bối cảnh địa chính trị phức tạp hiện nay cho thấy Triều Tiên đang nỗ lực củng cố quan hệ đối tác với các nước láng giềng truyền thống, đặc biệt là với Nga và Trung Quốc. Thông điệp 3. Răn đe hạt nhân không thể đảo ngược.
Cuộc duyệt binh một lần nữa chứng minh rằng Triều Tiên coi vũ khí hạt nhân và tên lửa là công cụ sống còn, không phải để mặc cả, mà là để bảo vệ chủ quyền, đúng như lời tuyên bố của KCNA trước đó. Ngoài màn phô diễn sức mạnh quân sự, yếu tố chính trị ngoại giao của cuộc duyệt binh này cũng rất đáng chú ý, đặc biệt là thông qua các mối quan hệ hợp tác. Sự hiện diện của các phái đoàn cấp cao từ nước ngoài, đặc biệt trong bối cảnh địa chính trị phức tạp hiện nay, là một tín hiệu rõ ràng. Nó không chỉ thể hiện cho một mối quan hệ truyền thống bền chặt, mà là sự nỗ lực của Triều Tiên nhằm phá vỡ sự cô lập kinh tế và chính trị trên trường quốc tế. Qua sự kiện này, Bình Nhưỡng muốn tuyên bố Triều Tiên không đơn độc. Việc củng cố các mối quan hệ với các đối tác chiến lược giúp họ có thêm động lực và nguồn lực để tiếp tục theo đuổi các mục tiêu về quốc phòng và phát triển kinh tế theo định hướng riêng của mình. Lễ duyệt binh hoành tráng đã khép lại bằng màn trình diễn nghệ thuật rực rỡ và pháo hoa tại thủ đô Bình Nhưỡng. Tự chung lại, cuộc duyệt binh kỷ niệm 80 năm thành lập Đảng Lao động Triều Tiên vào ngày 10 tháng 10 năm 2025 là một sự kiện đa chiều, là buổi lễ để phô diễn sức mạnh được chuẩn bị kỹ lưỡng, mang ý nghĩa về chính trị quân sự sâu sắc. Nó không chỉ là một màn trình diễn lòng trung thành nội bộ, mà còn là lời cảnh báo đanh thép, đồng thời cũng là lời khẳng định về đường lối phát triển vũ khí hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Bạn nghĩ sao về những vũ khí được Triều Tiên giới thiệu, đặc biệt là Hỏa Song 20? Và thông điệp nào của Triều Tiên khiến bạn chú ý nhất? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên like video và đăng ký kênh Dương Discovery, bấm vào chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu tiếp theo của chúng tôi. Ở phần cuối video, chúng ta hãy cùng nhìn lại những hình ảnh ấn tượng của buổi lễ duyệt binh kỷ niệm 80 năm của Đảng Lao động Triều Tiên. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong các video sắp tới. 창한 사회주의 건설의 전역들에서 성스러운 사명과 본분에 일심분투하는 수고의 강군, 창조의 강군. 장구한 노종에서 군장과 무장은 콜라보게 달라졌어도 그 충성스러운 본태와 혁명적인 성격, 백성의 녹슬, 추모의 변색과 변이도 없이 굳건히 계승해가는 위대한 우리 군대입니다. 이 국가 대공 방어력의 새로운 변화 장성을 보여주는 지상대 지상 전술 탄도미사일 종대. 목표 소멸의 효과성과 파괴력, 살상력을 제고한 이 미사일은 중량급의 탄두로 수백 킬로미터의 범위 안에서 적의 작전 전술적 거점들과 전투기제, 유생 용량을 타격의 사정권에는 한계가 없음을 선언하는 초강력 전략 공격 무기. 자전과 번영, 미래를 위하여 불가항력의 절대적 힘을 채워안았습니다. 강자의 배심으로 10월의 광장은 더욱 뜨겁게 열광하고 있습니다. 세계가 목전하는 우리의 힘, 우리의 존엄은 결코 80년이 가져온 세월의 누적이 아닙니다. 위대한 향도가 아니라면 800년, 8000년의 세월로도 가져볼 수 없는 조선노동당의 백절불굴의 혁명신념, 혁명정신의 산합니다.